Này là dân tộc á. Dân tộc á, người vùng cao á, người vùng cao á. Chuyện này nói em gái thì chuyện lắm. Ủa Trấn Long, bài về Thiện cũng biết đánh hả? Bài về Thiện cũng biết đánh hả? Món đâu cả nhà nha không? Trấn Long chào mọi người nữa. Hello mọi người nha. Long cảm ơn tất cả mọi người cũng như là các ông bà, cô chú và tất cả bạn bè FC Việt Nam đã đến đây để làm một buổi tiệc nho nhỏ cho Sắc Long sau một năm thành lập, cũng như là một năm kỷ niệm 1 năm Long ra mắt bài hát Phú ơi nữa. Cho nên là Long cảm ơn rất là nhiều và Long chúc cho tất cả nhà của mình thật là nhiều sức khỏe, may mắn và bình an như cả nhà ơi. Cảm ơn cả nhà rất nhiều. Bây giờ thì Long sẽ ăn tiếp để mình chút nữa là mình hát 40 bài mà cả nhà. Mình hát 40 bài cho nên là mình ăn. Đó. Nãy con xôi rồi. Tôm là 40 bài là tới 10 giờ luôn. Ăn đi, chẳng 2 năm rồi bao nhiêu rồi. Ăn đi để sức. cô 5 giờ bài luôn. Chị Hà đây nè. Không mấy cái cây này. Cho mua đang đi chợ sao đông vậy? Trời ơi. Xuống ngồi vô phải coi mặc áo vô nha. Cái Long ơi, 5 phút để xuống chụp hình nha. Đây nha cả nhà, đồ ăn đây. Cái điện thoại chờ mưa. Nó đang lý mà không chờ mưa được lên trên kia rồi. Nhưng mà đâu có mưa đâu ta. Đó. Dạ Long chia sẻ cho anh nha Trấn Long. Chia sẻ. Ăn nhãn cái gì? Hả? Dạ. Giờ chị mua gì? Hả? Để cô còn sữa em không? Mặc áo vô. Mặc áo vô kìa. Áo vô đi, ở trần sao mà vô đây? Mặc áo vô. Dạ. Có gì đó. Đó có nhiều đó thôi à. Đây hả? Dạ. Dạ, chào mọi người nha. Hello ít chị Úc Thủy. Quê em lúc mà em còn trên Sài Gòn á, Hiến
15 mà hát sát hội chợ với quê luôn á. Không. Ăn không có vô. Ăn không vô. Hello em Tèo Lê nha. Chồng vô luôn thôi, chồng vô thôi. Ủa cái mặc quần ở trong không mà mình không chồng. Hả? Ở ngoài chồng vô thôi. Không em. Nhãn ngon cô Vân. Dạ. À. Đâu chị không buổi tối chị. Ai nói? Chị nhà của chị Huệ lên bao nè. Rồi chị nói vậy biết có thiệt không? Thiệt, mình cứ tin gì đi. Mình cứ tin gì đi. Ngon lắm hả bạn? Con bay bên chị cô là có nhà trồng mà. Rồi, con cắp nè. Một, không một. Đâu? Hai là cho cô quản thêm cho cân nhé. Đi ăn tiền mà ăn cắp bưởi, ăn cắp ổi à? Rồi. Rồi rồi. Chưa rưỡi nha. Trắng là ruột trắng này ruột đỏ này thứ. Ruột trắng, cái đó là ruột trắng. Ruột trắng ăn ngon hơn ruột đỏ. Lấy ruột đỏ ra bên kia. Đỏ bên kia. Ở ngoài Bắc cái đến mua cái này Bắc tiền viên lên. Lấy cái trái này giống như hồi nãy em lấy chị á. Ngon. Thấy rồi. Các bạn cái lịch sử hơn. À rồi cái lịch sử đi xem. Trân Long ơi, quy động mọi người chụp hình cái Trân Long ơi, đặng anh set up ngon. Chụp hình giúp nha. Chụp hình giùm anh nha bé. Bảo phải đi thang bộ, mà bảo đi thang máy nó sẽ hết pin, nó sẽ bị mất sóng. Nó đi bộ từ lầu 5 xuống lầu dưới đất. Tới thui rồi cả nhà ơi. Dạ chào tất cả mọi người nha. Bữa nay nhà Bảo y như cái kho vậy. Sao? Ấy là bà đánh chết luôn đó. Hello Huyền Linh. Kêu ông lên, không lên rồi anh. Đi nè. Hello cả nhà nha. Rồi được rồi Thảo ơi, cho tao dán đại cái đó đi, dán thêm nó đi, tao cho cái setup cho cái chỗ chụp hình đó cho nó xong cho đó. Hello cả nhà. Đây. Đây. Không, Bảo dơ lắm, Bảo chưa có tắm rửa gì hết trơn á. Hello cả nhà nha. Đáng lý là hôm nay mình sẽ làm trên sân thượng đó cả nhà. Nhưng mà tại vì nó bị trời mưa á. Hello Hồng Nhung nha. Dạ Long có mời rồi chị ơi, Long có mời rồi nha chị. Dạ đây nha cả nhà. Đây là một cái bánh. Cái bánh này có ai tặng không biết nữa. Hello cô Lê Minh Dung nha, FC của Đắk Long. Đây. Gửi cho chị cô Ngân quận 8. Dạ cô Ngân chờ Long xuống kìa. Cô Ngân đi chơi, cô Ngân. Dạ con chào cô Ngân ạ. Cô ở đây chơi ha cô về. Chơi cô lấy cái áo cho cô mặc vô cho đẹp nha. Lấy cái áo cho cô mặc nha. Tặng cho cô cái áo. Lấy cho cô cái áo M đi.
Lấy cái áo cho cô, cái áo size M. À, cái sườn của cô là hay ăn. Đúng rồi, cái sườn. Dạ. Lấy cho cô cái áo size M. Anh là hả? Dạ được, size hoặc size L cũng được. Dạ, dạ. Bữa nay bệnh rồi. Rồi đúng rồi chúng anh nha bếp. Anh thấy ghê quá. Dạ là cô ở quận 8. Tí ơi đi chỗ khác đi con. Nè cô. Dạ. Cô ngồi ghế đi cô. Hello anh. Trời ơi, Thảo ơi. Thảo xong cho anh cái này, ông này cho anh cái nữa. Rồi dán hết cho anh hết keo rồi không? Còn mấy cái dán cho anh hết luôn đi. Không, dán cái màu xanh thì dán hết cho anh đi. Cho xong cái nè. Màu xanh thôi. Sao là đang xong cho anh về cái ghế để chụp cái hình nè. Tí ơi. Rồi, phải là nó chứ. Xuống đây nè, ba cái đèn này con lấy tùm lum là ba đánh con á. Đừng chọc ba nổi điên lên nha. Đó cái bao kia con giữ cái bao đó cho ba đó. Hello cả nhà nha. Đây. Cha Long có đem cái đồ dặm phấn theo lên không? Lúc nào bỏ vô túi hết. Đăng nhanh lên chụp hình giùm anh nha. Kêu chồng cái áo vô không? Dán ở dưới cũng được Thảo. Dán ở dưới xong là dán ịt lên. Có nhà tắm đó. Có nhà tắm đó, toilet đó. Hello Diễm Mừng nha. Rồi con bưng này lên lầu giùm chú đi, được không? Bưng nổi không? Lầu. Chiếc tí đâu rồi? Rồi, bưng này cho anh cái này lên đi. Anh cái áo ghê không đi thay áo đi trời. Thôi kệ nó, tôi là giúp việc. Osin. Chung không biết luôn. Hello cả nhà. Lên lầu mấy có nước uống gì Bảo? Trời đi theo đi. Đây là cái MV đánh dấu cái cục máu của Sắc Long nha cả nhà. Đây là một cái MV mà được anh Minh Vi rất là thương và làm cho Sắc Long. Đây là chị Thanh Bắp. Đây là hai bà chưa hai bà anh nha. Hai bà cưỡi voi xuống, cưỡi voi xong rồi voi nó xỉu hết trơn rồi. Rồi voi nó vô bệnh viện Chợ Đẩy nó nằm hết trơn rồi, hai bà qua đây. Rồi voi nó đang hô hấp nhân tạo cấp cứu trong đó. Xong rồi tập trung xuống chụp hình nha. Rồi, anh Tài đâu rồi, chưa chụp hình nha. Một không có em có kêu mọi người xuống không vậy? Có nè, em có kêu á. Chụp hình cái này để mà đây. Vậy.
cái ghế này bỏ đây cho em đây. Để ghế để cho em này. Hello cả nhà, đây rồi lấy cái đèn kia, lấy cái đèn kia. Bé Nhung bận, bé Nhung bị bệnh, Nhung không qua nha chị ơi. Cái đèn đằng kia. Trăng Long ơi, kêu anh Tài chụp hình đi Trăng Long ơi. Em chia sẻ livestream cho anh. Rồi cắm điện. Không, cái chỗ đó là chụp hình đó, em ghế xẹp qua cho em. Cái giống này không Tài? Tài ơi, có giống này không? Lên đi. Lấy cái gì kê cho anh gì hả? Rồi cái này xong thì em dẹp dục trên lầu cho anh đi. Vô để thôi. Hello bà Lan Nguyễn nha. Rồi, lại nhé. Em nói nó nghe lại nó vang lại. Dạ em cảm ơn chị Uyên Không nha. Trân Ưng. Bảo hai cái mà đâu có gì đâu. Hai nó phát cho mọi người nghe. Ok em cặp lên nó ụp vô cái áo rồi xong phim luôn, mất thời gian. Rồi em để xuống em vô trong đi, em đứng sau cái bánh màu xanh dương thử nha. Rồi đó, thấy chưa, tao nói không nghe. Lấy cái giấy cho nó nằm cái tay nó kìa. Cho miếng Thấy trợ lý đâu rồi? Dạ. Là dính vô cái áo rồi xong luôn. Trời ơi cái tiếng nó thục mới nhỏ lại. Bé anh nè. Dùng Quyên hỏi bé anh đâu đường nha. Dạ con chào cô Lê Minh Dung nha, con chào tất cả mọi người ạ. Ok. Rồi mọi người ơi vô chụp hình với Long nha, bỏ túi sách ra ngoài hết. Vô chụp hình nè. Mọi người đi chụp hình với Long nè, bỏ túi sách ra ngoài hết đi. Xin vui lòng được ăn cắp nha. Tôi đi dắt đi. Vô chụp hình đi. Cái nhà vô chụp hình. Tại vì nhà nó hơi nhỏ đó là cái hả? Không thì ở trước. Ai kêu đứng gần chi mắc bao. Nè ở dưới nè. Cái cô bên đây là cũng bị mất nha. À đúng rồi. Rồi lên đây trước đi. Đúng rồi. Mập xuống không? Cộng thôi chị đặt sau đi, Đợt sau.
Rồi, rồi ok. Hết rồi, lấy đâu ra rồi hết. Ngồi trước nè, ngồi vô nè, vô đi ngồi. Vô cô vô đi cô hai. Vô đi cô tám, vô đi. Vô đây con. Vô đi con. Vô luôn, vô luôn. Rồi. Cái này bị dướng không thầy? Cái này có dướng không? Rồi nha, mấy cô bên thuốc bên đây này cho con ha, người ra đây. Bên đây nha. Dạ, ở đó thuốc đèn. Sợ thấy cho trời. Đi cô hai nè. Dạ cảm ơn chị Thanh Nguyễn nha. Dạ cho con một cô quay ngồi đi. Chị Thanh cầm cái bảng thành lập á, cầm đâu có, chị cầm lên như nè, đó chứ mà chị thành lập á, chị là người thành lập á. Đúng rồi. Rồi, dạ con tí nha. Rồi ok cả nhà mình vô nha. Dạ con cảm ơn cô Xiền nha. Tấm ơi đâu. Rồi cho con cái nữa nha.